Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của tôi. Trong video clip ngày hôm nay thì tôi sẽ nói cho các bạn những cái thứ mà chúng ta cần chuẩn bị trước khi đón bản cập nhật 11 chấm. Ok. Và như các bạn đã biết, trong một số thông báo gần đây của nhà phát hành, họ có đưa một thông tin liên quan đến việc xuất bản các đơn vị tàu chiến vào trong trò chơi game này. Và nếu như chúng ta đã đọc thông báo của nhà phát hành đó thì có lẽ là đây là những cái việc mà các bạn sẽ cần phải chuẩn bị nếu như chúng ta muốn đón nhận bản cập nhật 11 chấm một cách thuận lợi nhất có thể. Ok. Rồi, trước tiên liên quan đến đơn vị tàu thì chúng ta cần phải có một cái khu vực để sản sinh ra các đơn vị tàu đó. Cho nên ở bản cập nhật 11.0 chúng ta sẽ có một công trình nữa ở trong này. Và công trình đó nó sẽ giống như cái sân bay này. Nó sẽ gồm có, nó rất to và nó sẽ gồm có 3 slot dành cho 3 cái xưởng đóng tàu ở trong cái công trình đó. Và chúng ta có thể nâng cấp được các xưởng đóng tàu đó. Nó giống như cái nhà chứa máy bay. Và mỗi một lần nâng cấp chúng ta cũng sẽ được tăng các cái chỉ số này lên. Và nó cũng giống y xì như thế này. Điều đó đồng nghĩa với việc các bạn có thể triển khai được 3 slot của tàu, của hải quân, giống như của không quân. Đó. Cho nên là chúng ta cần phải chuẩn bị tài nguyên để nâng cấp được cái xưởng đóng tàu đó lên level càng cao càng tốt nếu như các bạn muốn chơi các đơn vị tàu chiến. Đấy là cái việc thứ nhất. Việc thứ hai là do nó là đơn vị cho nên chúng ta sẽ cần phải sở hữu các thẻ chiêu mộ đơn vị này càng nhiều càng tốt các bạn ạ. Và trong bản cập nhật 11 chấm nó sẽ chia ra làm hai cái khu vực. Một là khu vực mở lục quân cộng không quân. Tức là cái kho thẻ lúc này nó sẽ chỉ bao gồm lục quân và không quân. Và khu vực thứ hai là mở lục quân và hải quân. Tức là kho thẻ sẽ chỉ có các đơn vị tàu chiến và lục quân. Và ngoài ra chúng ta vẫn có ba cái thẻ phe này. Và mỗi thẻ phe thì nó sẽ mở ra các loại tàu tương ứng. Và tỷ lệ của các loại tàu 5 sao và 4 sao nó cũng giống như tỷ lệ mở các đơn vị này. Đều là 4% cho 5 sao, 35% cho 4 sao và 60% cho đơn vị 3 sao. Cho nên ý, nếu như các bạn muốn sở hữu tàu chiến từ sớm thì chúng ta nên tiết kiệm tất cả những thứ liên quan đến cái thẻ này. Và nếu như các bạn đã hoàn thiện được đơn vị lục quân mà chúng ta muốn trải nghiệm đơn vị hải quân thì đó là cái lời khuyên mà mình đưa ra cho các bạn. Và dĩ nhiên là sau này chúng ta tham gia vào các cấp độ 4 và chúng ta sở hữu tàu chiến thì nó sẽ áp dụng mức độ sàn, mức độ trần tối đa mà số sao mà nó có thể đem lại. Nhưng mà dĩ nhiên là chúng ta sẽ phải đầu tư số thẻ của chúng ta vào các cái đơn vị tàu đó. Đó, đấy là cái thứ hai mà các bạn cần phải tiết kiệm. Cái thứ ba là về phần sĩ quan. Do nó là một đơn vị riêng biệt nằm ở trong này cho nên chúng ta cũng sẽ có các slot triển khai sĩ quan cho các loại tàu đó. Cho nên nếu như bạn xác định chơi về tàu chiến thì chúng ta cũng chuẩn bị tinh thần là các lượng tượng vàng sẽ được đầu tư cho sĩ quan. Và lưu ý các sĩ quan khởi đầu này nó sẽ xuất hiện ở dạng sĩ quan thế hệ thứ tư ngay lập tức chứ không có thế hệ thứ 1. Và nó sẽ có một thẻ ở cái khu vực này là dành cho các sĩ quan hải quân. Trong bản cập nhật 11 chấm chúng ta sẽ có 3 sĩ quan hải quân tương ứng với ba loại tàu và có những sĩ quan dạng linh hoạt và có những sĩ quan dạng dành riêng cho các đơn vị tàu chiến cụ thể. Đó. Ví dụ như là trong giai đoạn đầu này thì các bạn sẽ có ba cái sĩ quan là toàn linh hoạt thôi, chúng ta đều có thể triển khai được vào tất cả các loại tàu. Và có những sĩ quan thì các bạn sẽ có thể nhận được miễn phí khi chúng ta xây dựng cái xưởng đóng tàu. Có sĩ quan này các bạn sẽ phải làm nhiệm vụ để nhận được. Nhưng cái nhiệm vụ này nó cũng rất dễ thôi. Và có những sĩ quan các bạn phải hoàn thành phần chơi chiến dịch hải quân cho cái sĩ quan đó để mở khóa. Thì có những sĩ quan chuyên về tấn công dã chiến, có những sĩ quan chuyên về phòng thủ dã chiến. Và sau này mình dự đoán là khả năng nó sẽ có rất nhiều sĩ quan của hải quân tung ra mắt nữa. Và nên nhớ là 3 sĩ quan đầu tiên này là đã xuất hiện là ở thế hệ thứ tư luôn. Về chi tiết về các sĩ quan thì có lẽ là mình sẽ đưa thông tin thêm cho các bạn về sau này. Nhưng hiện tại là các bạn cứ biết như vậy là đủ rồi. Ok. Đó, cho nên là nếu như chúng ta xác định chơi tàu chiến thì chúng ta sẽ cần phải tiết kiệm tượng vàng. Có tượng vàng để khi ra các sĩ quan là chúng ta có thể thức tỉnh nó ngay. Còn nếu không thì chúng ta sẽ rất khó để có thể tham gia được tàu chiến một cách rõ rệt nhất. Và liên quan đến các đơn vị tàu, chúng ta sẽ có một thẻ thêm ở góc
bên trái này là thẻ hải quân. Đấy, chúng ta có thẻ lục quân, không quân và sẽ có thẻ hải quân. Và dĩ nhiên cái thẻ hải quân này sẽ sử dụng riêng bản thiết kế, riêng các bản thiết kế này, sử dụng riêng các cái bản vẽ này nhé, và sử dụng riêng các điểm kinh nghiệm và đây cái điểm kinh nghiệm này này. Đấy, và bánh răng cũng như là cờ lê, bánh răng thôi, điểm kinh nghiệm và bánh răng cộng với đầu đạn là khác, không dùng chung với lục quân và hải quân. Điều đó chúng ta có nghĩa rằng ở bản cập nhật 11 chấm mọi người đều xuất phát điểm như nhau, không có ai có tích lũy từ trước, tức là không có sự chênh lệch giữa người chơi của máy chủ cũ và người chơi của máy chủ mới dựa trên quá trình tích lũy của cái tài khoản đó, mà xuất hiện hải quân là ai cũng giống như ai cả, và chỉ có sự chênh lệch giữa những người chơi nạp tiền thôi. Và dĩ nhiên nó sẽ có những cái gói hàng để cung cấp ra các loại đạn dược dành cho hải quân và những loại điểm kinh nghiệm dành cho hải quân riêng, và cờ lê cũng dành cho hải quân là cờ lê riêng, nó không dùng chung với cờ lê của lục quân và không quân. Đây là một cái quá trình mà có lẽ là sẽ khiến chúng ta phải đầu tư tốn kém khá là nhiều vào trong trò chơi game này nếu như các bạn muốn trải nghiệm đơn vị hải quân một cách rõ rệt nhất. Rồi, và liên quan đến đơn vị hải quân thì chúng ta sẽ có trong bảng mô tả cẩm nang của tất cả các đơn vị, thì trong đó các cái phe chúng ta sẽ có những cái đơn vị đặc trưng khác nhau, ví dụ là phe Nga chúng ta sẽ có tàu khu trục thiết giáp. Đơn vị tàu khu trục thiết giáp này nó có khả năng giảm sát thương từ binh đoàn đồn trú nằm đồn trú ở trong căn cứ của đối phương. Đó. Và một loại tàu nữa là tàu ngầm. Riêng đơn vị Nga này nó sẽ có tàu ngầm. Thì tàu ngầm này nó có khả năng vừa lặn vừa di chuyển, và chúng sẽ chỉ bị lộ khi mà bị tấn công hoặc lọt vào tầm phát hiện của tàu chống ngầm của kẻ địch. Tức là đối phương chơi đơn vị tàu chống ngầm thì nó mới phát hiện ra được tàu ngầm, còn nếu như đối phương không có các cái đơn vị chống ngầm này thì sẽ không phát hiện ra được tàu ngầm của chúng ta. Và cái đơn vị tàu ngầm này sẽ trở lên vô hình khi mà thoát khỏi sự phát hiện của kẻ địch và duy trì trạng thái không giao tranh trong vòng 10 giây. Đấy, tức là sau 10 giây đó thì nó sẽ bị vô hình và chúng ta không nhìn thấy đơn vị tàu ngầm của kẻ địch nữa. Còn của phe Mỹ này nó sẽ có tàu khu trục tên lửa dẫn đường, tức là nó sẽ được trang bị dạng như giống như là pháo của Mỹ ấy. Đó, thì nó có khả năng gây ra sát thương lên công trình phòng thủ cực kỳ lớn. Đó, và thứ hai là tàu sân bay, dĩ nhiên là nhắc đến Mỹ là phải có tàu sân bay rồi. Đấy, thì đây là cái loại tàu mà có thể phái các cái đơn vị máy bay. Máy bay này là máy bay của tàu sân bay chứ không phải là máy bay của không quân của chúng ta nhé, các bạn phải phân biệt nhé. Máy bay không quân các bạn không liên quan gì cả, ở đây chỉ là máy bay của tàu sân bay. Và cái máy bay của tàu sân bay này nó cứ ném bom liên tục cho đến khi mà nó bị tiêu diệt, hoặc là chúng ta gọi nó về tàu sân bay, tức là gọi nó quay trở lại thì nó mới quay. Còn không nó cứ ném bom như vậy thôi, hoặc là chúng ta sẽ phải tiêu diệt các cái đơn vị máy bay đó thì mới an toàn được. Đấy là cái điểm đặc trưng của tàu sân bay và tàu khu trục tên lửa dẫn đường. Cái thứ ba là dành cho phe Đức. Phe Đức của chúng ta sẽ có tàu khu trục đối không. Tàu này sẽ giúp cho các tàu chiến đồng minh nhận được cái hiệu ứng có lợi là phòng thủ tên lửa trong tầm hiệu quả của tàu khu trục tấn công. Tức là cái con này nó giống như con đơn vị bộ binh ấy, nó búp cho tất cả những đơn vị nằm trong tầm búp của nó có khả năng phòng thủ tên lửa của những cái tàu tên lửa của Mỹ nó bắn vào. Ví dụ như chúng ta dùng tàu tên lửa của Mỹ bắn vào mà đối phương có tàu khu trục đối không là nó có thể khả năng đánh chặn các cái quả tên lửa đó. Đấy, rất là hay. Và ở phe Đức này chúng ta sẽ có một cái đơn vị nữa là tàu chống ngầm. Đấy, riêng phe Đức mới có tàu chống ngầm. Đấy, tàu chống ngầm này nó sẽ luôn luôn đi phát sóng radar, phát cái sóng radar và phát hiện tàu ngầm trong phạm vi 4 ô lưới của bản đồ. Cho nên là trong một đội hình chiến đấu ở cấp độ hải quân chúng ta cần phải có sự đa dạng về binh chủng. Có tàu tên lửa, có tàu khu trục đối không và có tàu chống hạm cộng tàu ngầm rồi là tàu thiết giáp, nói chung phải đủ các loại thì chúng ta mới chơi được. Còn nếu như chúng ta chơi chuyên về một loại là khả năng là bị fail ngay, bởi vì sự khắc chế của các đơn vị ở hải quân này nó cực kỳ lớn. Và mỗi một phe chúng ta sẽ chỉ có 2 đơn vị đặc biệt như vậy thôi, chứ chúng ta không giống nhau. Ví dụ như là giống nhau là ở lục quân là bên Đức, Mỹ, Pháp đều có xe tăng chiến đấu chủ lực. Mỹ, Nga là đều có pháo chẳng hạn. Rồi là Đức, Mỹ, Nga đều có trực thăng, đúng không? Đấy là cái sự giống nhau. Nhưng ở đơn vị hải quân thì chỉ có đơn vị Đức mới có tàu chống hạm
tàu chống tàu ngầm hoặc là tàu đối không, rồi chỉ có phe Mỹ mới có tàu sân bay thôi chứ phe Đức không có. Đấy, hoặc là phe Nga là có tàu ngầm. Đó, rất là hay nhá. Cho nên là các bạn muốn sở hữu các đơn vị tàu riêng theo lối chơi của mình thì sẽ cần phải chuẩn bị các cái tài nguyên là các tấm vé để mở ra, chứ chúng ta không có giống như là không có miễn phí giống như ở bản đồ ROM của không quân mà các bạn nhận được đâu nhá. Cho nên là toàn bộ những cái thứ đó là các bạn sẽ cần phải nghiên cứu, sẽ cần phải mở ra từ đầu. Rất may là trong bản cập nhật 11.0 này chúng ta không có cây nghiên cứu dành cho tàu ngầm. Đó, đấy là điểm rất may dành cho nông dân, là không có cây nghiên cứu dành cho tàu ngầm. Tức là chúng ta ai cũng giống ai cả. Cuộc chiến lúc này sẽ là cuộc chiến để mở xe, và sau đó là chúng ta chiến đấu ở trên chiến trường thôi. Đấy là may rồi đấy. Còn cái việc sau này nó có ra cái cây nghiên cứu, cây công nghệ dành cho tàu ngầm hay không thì mình cũng không chắc. Nhưng ở bản 11 là nó không có. Đấy là nó chỉ có mỗi là bộ binh, xe tăng, pháo binh và máy bay. Còn hải quân là không có. Đấy là cái điều mà chúng ta có thể yên tâm được. Đấy, hoặc là thông tin hiện tại là mình mới chỉ nhận được như vậy, còn có lẽ là phải đợi thêm. Ok. Rồi, gì nhỉ? Còn có những cái gì mà chúng ta sẽ phải chuẩn bị nhỉ? Rồi, cái tiếp theo đó là liên quan đến các màn chơi chiến dịch. Chúng ta sẽ có một màn chơi chiến dịch, các màn chơi chiến dịch dành cho đơn vị tàu chiến khác nhau. Điều đó có nghĩa là chúng ta cũng sẽ có các điểm kinh nghiệm và kho hàng khác liên quan đến các đơn vị tàu chiến. Và đầu đạn chúng ta cũng có thể mua được ở trong đó. Điểm kinh nghiệm dành cho tàu chiến chúng ta cũng có thể mua được ở trong cái cửa hàng dành cho tàu chiến đó, ở trong cửa hàng chiến dịch. Cho nên là nhiệm vụ đầu tiên khi chúng ta upgrade phiên bản mới là các bạn cần phải hoàn thiện được màn chơi chiến dịch càng sớm càng tốt, để chúng ta có thể nhận được cái lợi ích theo giờ các bạn nhé. Đây là một trong số những cái lời khuyên rất là đáng giá nếu như các bạn muốn không bị thiệt thòi quá nhiều so với những người chơi những người chơi khác về các cái đơn vị hải quân. Và như các bạn đã được đọc là sau này chúng ta cũng sẽ có các cái bản đồ dành riêng cho đơn vị tàu chiến. Đấy, cho nên là bắt buộc nếu như sau này chúng ta sẽ phải tham gia vào cái bản đồ cấp độ 4 đấy và chơi tàu, chơi hải quân. Cho nên là kiểu gì đi kiểu đấy các bạn cũng sẽ phải đầu tư vào đơn vị hải quân chứ không thể nào tránh được đâu. Thế nên thành ra là có lẽ là đây là một cái sự thay đổi mà khá là nhiều người mong đợi, nhưng mà cũng từ những mong đợi đó mà chúng ta sẽ phải chuẩn bị rất là nhiều. Còn lại thì về mặt ngoại trang của đơn vị thì mình chưa thấy ngoại trang dành cho các cái đơn vị tàu chiến, cho nên là có lẽ là chúng ta cũng không cần phải quá lo lắng về vấn đề ngoại trang. Các cái thẻ chiến thuật tập đoàn quân thì mình cũng không thấy có gì mới cả, có lẽ là phải đợi thêm. Nhưng mà riêng sĩ quan là chúng ta sẽ có 3 sĩ quan mới, cho nên là các bạn cũng sẽ cần phải cân nhắc nhé. Thì tượng vàng là chúng ta vẫn phải sử dụng chung các loại tượng vàng đấy thôi, cho nên là các bạn có điều kiện chúng ta cứ tiết kiệm tất cả các loại tượng vàng có thể. Bản thiết kế đó, bản thiết kế và đồ chế đồ, bản thiết kế trong này chúng ta cũng có để lại, bởi vì tất cả đều sẽ mở ra bản thiết kế tàu riêng, bản thiết kế cho các đơn vị hải quân riêng. Và chúng ta bắt buộc phải tìm các bản thiết kế này. Thì nếu như các bạn có điều kiện thì cứ tích lũy các cái bản này để đợi đến bản 11 ra mắt thì chúng ta sẽ chơi. Ok. Rồi, đó là một vài thông tin mà có lẽ là mình sẽ có thể tiết lộ được với các bạn để chúng ta có thể chuẩn bị được một cái hành trang tốt nhất để đón chờ bản cập nhật 11.0. Và chúc các bạn có một đơn vị, một tập đoàn quân hải quân mạnh mẽ để chúng ta có thể có những trận hải chiến hoành tráng và xứng đáng với trò chơi chiến thuật hay nhất thời đại. Ok. Rồi, còn bây giờ video clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Goodbye.